Xin chào, tôi là Hình. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn tên một số quốc gia và cách nói bạn là người nước nào nhé. Việt Nam, Việt Nam. Trung Quốc, Trung Quốc. Pháp, Pháp. Anh, Anh. Mỹ, Mỹ. Người ở những quốc gia này sẽ nói như thế nào? Đây là người Trung Quốc, người Trung Quốc. Người Việt Nam, người Việt Nam. Người Mỹ, người Mỹ. Chào Peter, bạn là người nước nào? Tôi là người Mỹ. Còn bạn là người nước nào? Tôi là người Việt Nam. Như vậy hôm nay chúng ta đã học xong tên của một số quốc gia và cách hỏi quốc tịch của một người rồi. Hy vọng sau video này các bạn sẽ thực hành được cách hỏi quốc tịch của một người với những người bản ngữ ở Việt Nam nhé.